Nếu có giải vô địch cầm súng nhiều nhất trong thế giới Gundam thì F91 chắc chắn là một ứng cử viên sáng giá. Vì mang tận 8 khẩu súng bên người, còn bắn chúng hay không thì để tính sau. Hôm nay cùng mình khám phá mẫu Metal Build F91 Harrison. Chào mọi người đã quay trở lại. F91 Harrison được phát hành vào tháng 4 năm 2018 với giá niêm yết là 21.388 Yên. Đây là phiên bản đặc biệt kỷ niệm Tamishi Nation. Bắt đầu từ năm 2011 cho đến nay thì dòng Metal Build mỗi năm đều được giới thiệu tại Tamishi Nation. Riêng năm 2014 và năm 2016 là không có. Metal Build F91 hiện có 3 phiên bản. Đầu tiên là bản tiêu chuẩn màu trắng xanh đỏ nguyên bản trong phim, có thể nâng cấp thêm bộ MSV Option Set để mở rộng vũ khí. Tiếp theo là bản Harrison và dĩ nhiên cũng tương thích MSV Option Set. Cuối cùng là Rodico White, bản kỷ niệm 2023 với sơn trắng ngọc trai ánh kim, đi kèm sẵn luôn Option Set và sẽ có giá cao hơn so với hai phiên bản trước. Đây là con Gundam nhẹ ký nhất và cũng là thấp nhất trong dòng Metal Build. Bản Metal Build F91 được Bandai thiết kế với hai bờ đầu khác nhau để tái hiện hai chế độ trong phim. Một là dạng chuẩn, hai là dạng Face Open Mode, tức là buông mặt nạ ra. Khi hoán đổi giữa hai đầu, bạn nên tháo cái backpack ra trước cho dễ thao tác. Sau đó giữ nhẹ phần cổ, rút đầu ra từ từ. Khi gắn lại, ấn nhẹ từng chút một. Đưa nhẹ phần chốt Wi-Fi vào khe, ấn từ từ, không cần dùng lực mạnh. Canh chỉnh hai chốt ở backpack, đưa vào phần hõm lưng, ấn nhẹ khi nghe tiếng click là khớp đã ăn chắc. Điểm thú vị của F91 là máy phát điện không chỉ gắn ở tay trái mà còn có thể cắm vào giáp váy hông. Các dòng Metal Build, Gundam Fit Figuration Metal Composite, Chogokin thì các khớp cử động của chúng đều cùng một hệ như nhau, từ vai, khuỷu tay cho tới khớp hông và cổ chân. Nên bắt đầu từ video này mình sẽ đi nhanh về phần biên độ. Xoay hông của F91 bị lỗi, một bên xoay ngược được tầm 90 độ, còn bên kia thì bị kẹt khớp. Giáp vai trước có thể mở nhẹ lên trên, giúp cánh tay đưa ra phía trước linh hoạt hơn. Tay dang ngang gần 90 độ, khuỷu tay gập sâu gần hết. Phần khớp vai mở rộng ra phía trước. Trượt nhẹ phần giáp vai ra ngoài, bên trong sẽ trượt ra 3 thanh vây màu đen. Phần giáp váy F91 có 5 mảnh, 2 trước, 2 bên hông, 1 mảnh sau, mỗi mảnh đều cử động độc lập. Khi nâng giáp váy trước, phần khớp hông xoay và đưa ra phía trước, giúp chân đá cao hơn tầm 90 độ. Khớp gối hoạt động bước mượt, khi gập sâu, lộ cả khung cơ khí bên trong. Tuy nhiên, em này cũng đã hơn 7 năm tuổi rồi, thì phần khớp gối có rơi nhẹ một chút, cú sạc chân vừa phải. Ở bắp chân sẽ có 3 vây tản nhiệt. Còn đây, cặp VSBR huyền thoại của F91. Hai khẩu súng này được gắn ở backpack, có thể trượt xoay hoặc bung cánh tay nhiệt. Mỗi khẩu VSBR có khớp trượt, giúp bạn kéo dài nòng ra. Mỗi khẩu VSBR sẽ có một lỗ tròn rất nhỏ, dùng để gắn vào chốt cắm sau cụm vai. Nên khi lắp, cần canh đúng góc rồi ấn nhẹ từ từ. Khi gắn đúng sẽ nghe tiếng click rất nhỏ. Đây là Beam Rifle, được thiết kế gọn gàng, tay cầm chắc, nòng súng có chi tiết kim loại ánh bạc. Đây là Beam Launcher, vũ khí hạng nặng của F91. Khẩu này dài hơn Beam Rifle. Tay cầm gập được, băng đạn có thể tháo ra, nhưng mà tháo cho vui thôi, chứ phần này Bandai làm hơi đơn giản. Cũng như các mẫu Metal Build khác thì đây là Beam Saber, vũ khí đặc trưng của dòng Gundam. Tiếp theo là chiếc khiên năng lượng. Phần đế siêu được gắn trực tiếp vào giáp tay trái. Mà trước khi gắn Beam siêu, nhớ rút cái máy phát điện ra, vì hai cái này xài chung một vị trí cắm. Đây là bộ phụ kiện để nâng cấp F91 thành hai dạng. Dạng 1 Green VSBR Type, dạng 2 Powered Weapon Type. Bộ phụ kiện này bán riêng nha, không kèm thân Gundam, được thiết kế độc quyền cho F91 bản trắng tiêu chuẩn. Nhưng nếu mọi người đang sở hữu F91 Harrison màu xanh thì vẫn có thể gắn được, chỉ có một chút vấn đề về màu sắc, lát nữa mình sẽ nói kỹ hơn. Dạng 1 Green VSBR.
hai cặp súng cực lớn gắn trên phát bắc của bộ option set. Súng có thể bung mở tạo dáng cực đẹp. Dạng này sẽ có hai súng ở trên dài và hai súng ở dưới ngắn. Một điểm nữa, bộ Swing VSBR này không thể dùng riêng, bắt buộc phải kết hợp với phát tắc mới của bộ option set. Dạng 2 Power with Ball Time. Súng Galen Gun có thể gắn trực tiếp lên tay hoặc có thể kết hợp Missile Launcher thành một thể thống nhất, được gắn ở cụm khớp sau lưng vai. Phần cái vai trắng này vừa gắn vừa cho F91 Harrison nhưng mà sẽ bị chọi màu khá rõ. Cặp khớp này không nên gắn trực tiếp vào vì khi gắn sau rất khó tháo ra. Và đây chính là toàn bộ về Masterbuilt F91 Harrison Custom. Dù kích thước nhỏ gọn, cao chỉ 17cm, nặng tầm 200g, nhưng độ chi tiết thì khỏi bàn. Đúng chất F91 nhỏ mà có vỏ. Màu xanh đậm pha vàng kim giúp Harrison trông cực kỳ ngầu và riêng biệt. Đến thời điểm hiện giờ thì đây là mẫu Masterbuilt có màu sơn khác biệt nhất so với tất cả các con Gundam khác. Các khớp thì ổn định, chỉ trừ chỗ gối hơi rơi nhẹ, cũng dễ hiểu thôi vì em này đã 7 năm rồi. Một điểm nữa, em Masterbuilt F91 Harrison là phiên bản độc quyền trong sự kiện Tamashi Nation Event, đáng để sưu tầm. Mình có lướt xem sàn thương mại điện tử nước bạn thì hai bộ này đã qua sử dụng thì mua tầm khoảng 8 triệu. Màu sắc sẽ bị chọi khi kết hợp giáp vai trắng của bộ MSV Option Set. Một đổi nữa đó là phần hông như mình đã nói ở phía trên. Còn một điểm mình muốn lưu ý thêm là phần bàn chân của F91 vốn khá nhỏ, nên khi gắn bộ Swing VSBR Tie phía sau, trọng lượng dồn nhiều ra phía sau khiến cho Gundam mất cân bằng nếu đứng trực tiếp trên mặt phẳng. Cho nên nếu muốn trưng bày dạng Swing VSBR Tie, tốt nhất là dùng bay hỗ trợ. Trong 3 mẫu Masterbuilt F91 từng được Bandai phát hành thì mẫu F91 Harrison màu xanh đậm chính là phiên bản đáng sưu tầm nhất. Nếu bạn là người sưu tầm hoặc yêu thích dòng F91 thì chắc chắn đây là một mẫu nên có trong bộ sưu tập. Còn nếu đang cân nhắc thì mình khuyên hãy tìm em nó sớm, vì hàng event như thế này càng ngày càng hiếm. Đừng quên like, share hoặc đăng ký kênh để mình có động lực làm tiếp những review chi tiết hơn về dòng Masterbuilt sắp tới nhé. Bye bye, xin cảm ơn mọi người.